Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của Forbisal Academy. Mình là Nguyên và hiện tại mình đang là trainer tại trung tâm. Trong video lần này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những lệnh cơ bản khi mà mình dựng hình với 3D Smart. Đó là các lệnh Snap bắt điểm, Align so hàng, Select and Place để đặt đồ lên một tủ hoặc là kệ. Và cuối cùng là cách mà mình merge model vào trong thư viện cũng như là cách relink bitmap. Và bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu nội dung video ngày hôm nay nhé. Bình thường thì khi mà mình chuyển sang chế độ Select and Rotate, các bạn sẽ thấy là khi mà mình xoay object thì mỗi lần xoay cái góc ra sẽ là một cái thông số khác nhau. Và để mỗi lần xoay ra được một độ giống nhau thì các bạn sẽ bật truy bắt góc lên bằng cách là bấm vào biểu tượng này hay phím tắt là A. Sau đó thì các bạn có thể bấm vào chuột phải và các bạn sẽ thấy mặc định của truy bắt góc sẽ là 5 độ. Lúc này mỗi góc xoay ra sẽ bằng nhau và cách đều 5 độ. Với truy bắt góc này thì mình sẽ có thể ứng dụng khi mà mình muốn xoay ngang một cánh cửa hoặc là mình muốn dựng object từ đang nằm ngang thành nằm đứng chẳng hạn. Và mình có thể setup để object này xoay theo một góc cố định như là 45 hay 90 giúp cho mình xoay nhanh chóng và tiết kiệm thời gian. Để setup thì các bạn sẽ làm như sau. Đầu tiên thì mình sẽ bật truy bắt góc lên bằng cách bấm vào biểu tượng hoặc là bấm A. Sau đó mình sẽ chuột phải vào biểu tượng này. Và ở mục Setup Angle, nếu mà các bạn muốn xoay 90 độ thì các bạn sẽ điền số 90. Khi đã xoay xong thì các bạn có thể lại bấm lại A để tắt truy bắt góc. Và lúc này thì cái Select and Rotate của mình sẽ xoay lại như bình thường. Và tùy theo từng trường hợp các bạn cần sử dụng mà chúng ta sẽ bật hoặc là tắt truy bắt góc và set một cái độ sao cho góc xoay nó phù hợp. Và tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn truy bắt điểm. Để giải thích về truy bắt điểm thì chúng ta giả sử là mình có hai khối box trên viewport perspective như thế này. Để hai khối box này có thể gắn liền với nhau thì nếu như mà chỉ dùng Select and Move thôi ấy, thì trong viewport 3D thì mình sẽ rất là khó canh chuẩn để hai khối box này có thể dính khớp mà không có kẽ hở nào. Và để làm được điều này thì chúng ta sẽ phải sử dụng đến một lệnh, đó chính là truy bắt điểm. Và với truy bắt điểm để mà gắn hai khối box này thì các bạn sẽ cần phải làm qua 3 bước như sau. Bước 1 là chúng ta sẽ bật truy bắt điểm lên bằng cách là bấm vào biểu tượng có dấu 500 như thế này, hoặc là các bạn bấm phím tắt là S. Chúng ta sẽ có bắt điểm 3D này, 2,5D hoặc là 2D, nhưng mà theo kinh nghiệm để dễ làm nhất ấy, thì các bạn nên chọn bắt điểm 3D. Sau đó sang bước thứ hai thì mình sẽ bấm chuột phải vào icon bắt điểm. Thì thông thường mặc định 3D Smart sẽ để bắt điểm vào grid point, là bắt điểm vào tấm lưới ở bên dưới này để mình có thể bắt điểm vật thể dễ dàng trên cái mặt đất của mình. Nhưng mà để dễ thao tác hơn ấy thì chúng ta sẽ thay đổi một xíu, là mình sẽ không cái chọn bắt điểm grid point nữa, mà thay vào đó thì mình sẽ chọn là bắt điểm bằng vertex. Thì trên bề mặt vật thể giao điểm giữa hai segment đó chính là một cái vertex, và giờ thì mình sẽ bắt điểm vào các vertex đó ha. Và bước cuối cùng đó là chúng ta sẽ chọn chế độ bắt điểm. Khi bật bắt điểm lên rồi, nếu mà các bạn thấy ba trục X, Y, Z của object đều vàng và khi mình bấm vào ở tâm ở giữa nó sẽ có hình vuông, thì lúc này đang là bắt điểm ba trục và mình sẽ có thể di chuyển object của mình tự do theo cả ba trục này, vừa bắt điểm nhưng mà vừa có thể di chuyển theo cả ba trục ha. Sau đó nếu như mà các bạn bấm phím tắt là Alt++ cộng F3 thì lúc này tâm trục X, Y, Z sẽ được chuyển thành hình tròn, và khi các bạn chọn vào trục nào thì chỉ có trục đó vàng lên và các trục khác thì sẽ không vàng. Thì lúc này các bạn sẽ chỉ có thể di chuyển object theo một trục. Thì lúc này chế độ bắt điểm của mình là đang bắt điểm theo một trục. Và tùy theo từng trường hợp mà mình sẽ ứng dụng là bắt điểm theo một trục hay là cả ba trục. Ví dụ ha, trong trường hợp mà chúng ta muốn ghép hai khối box này lại với nhau thì việc chỉ bắt điểm theo một trục nó sẽ khiến là mình khá khó khăn để mà di chuyển khối box sao cho khớp. Cho nên là trong trường hợp này mình sẽ dùng bắt điểm ba trục để có thể dễ dàng di chuyển và bắt điểm như thế này. Còn ví dụ khi mà mình vẽ một cái hình chữ nhật bằng S-Spline như thế này đây,
để cho các điểm nó có thể thẳng hàng với nhau thì mình sẽ sử dụng bắt điểm theo màu trục để chống các điểm sao cho thẳng hàng. Cụ thể về cách tạo, điều chỉnh cũng như là những lệnh cho đường splice thì trong video về Edit Table Splice mình sẽ nói rõ hơn nhé. Và để chuyển đổi qua lại giữa bắt điểm một trục và bắt điểm ba trục thì các bạn có thể sử dụng phím tắt là Alt F3. Bình thường nếu như mình không dùng bắt điểm ấy thì mình nên tắt đi để cho dễ thao tác nha. Như vậy thì mình đã giới thiệu xong cho các bạn về truy bắt góc, phím tắt là A, và truy bắt điểm, phím tắt là S. Ngoài hai trường hợp cụ thể như mình đã nói ở trên thì công cụ bắt điểm còn được ứng dụng rất nhiều trong quá trình mà mình dựng hình để cho có thể dựng nhanh và chính xác hơn. Về nguyên tắc cơ bản thì vẫn sẽ giống như những gì mình giới thiệu, cho nên các bạn cố gắng thực hành nhiều để mà mình có thể ứng dụng thuần thục trong các video sau nhé. Và lệnh tiếp theo mà mình sẽ giới thiệu cho các bạn trong video ngày hôm nay đó là lệnh Align, giúp cho mình so hàng hai đối tượng với nhau. Phím tắt của lệnh Align đó là Alt+A. Vậy lệnh Align được sử dụng như thế nào? Ví dụ như là mình sẽ có hai khối box A và B như thế này. Nếu như mà mình muốn align object A theo object B thì mình sẽ làm các bước như sau. Đầu tiên thì mình sẽ bấm chọn vào object A, sau đó bấm vào icon Align hoặc là bấm Alt+A. Thì lúc này con trỏ sẽ thay đổi thành biểu tượng khác. Sau đó thì mình sẽ bấm vào object B và nó sẽ hiện lên bảng Align Position. Mình sẽ giải thích qua ý nghĩa của các thông tin trong bảng này ha. Đầu tiên là Current Object, đó là đối tượng mà cần align. Trong trường hợp này nó chính là object A và đối tượng này thì mình sẽ chọn trước khi mà bấm Align. Thứ hai đó là Target Object, đây là đối tượng được chọn làm trục. Trong trường hợp này chính là object B và đối tượng này mình sẽ chọn sau khi bấm Align. Minimum sẽ là điểm thấp nhất theo trục mà mình tích ở phía trên, còn Maximum sẽ là điểm cao nhất. Center là trung tâm của object đó và Pivot thì sẽ tính theo vị trí trục của object. Hiện tại thì các bạn sẽ thấy là cả ba trục X, Y, Z đều được tích, thì mình đang align theo cả ba trục X, Y, Z và Pivot Point của đối tượng A, Current Object, sẽ đang trùng với Pivot Point của đối tượng B. Thông thường thì để dễ kiểm soát thì thay vì tích chọn luôn cả ba trục thì mình sẽ chỉ tích vào một trục và hai object của mình ấy sẽ được align theo trục đó. Bây giờ ví dụ như là mình muốn so về cao độ và làm sao cho điểm thấp nhất của object A ngang bằng với điểm cao nhất của object B thì mình sẽ chỉ tích chọn vào trục Z là cao độ và ở phần Current Object mình sẽ chọn là Minimum, còn ở Target Object B thì mình sẽ chọn là Maximum. Còn bây giờ giả sử như mình muốn hai object này align với nhau theo lề bên trái thì bây giờ thì mình sẽ làm các bước như sau. Đầu tiên mình cũng sẽ chọn object A, sau đó mình bấm Alt+A để bật align lên và sau đó mình mới chọn object B. Lúc này ở position ấy thì mình sẽ so hàng theo trục X và nếu mà muốn canh theo lề bên trái thì minimum của hai object sẽ bằng nhau, cho nên là mình chọn current object là minimum và target object cũng là minimum, sau đó bấm OK. Như vậy với nguyên tắc này thì đầu tiên các bạn sẽ cần xem là mình muốn align hai object như thế nào, theo trục nào, và cuối cùng thì mình sẽ chọn option phù hợp và thực hiện align. Cả bắt điểm snap và align thì đều sẽ giúp mình sắp xếp các object đến vị trí mà mình mong muốn, nên tùy theo trường hợp cụ thể mà các bạn sẽ sử dụng là snap hay là align nha. Trước khi sang phần tiếp theo thì mình sẽ có một cái bài tập nhỏ, đó là dựng một cái tụng như thế này. Bài tập này thì sẽ khá là đơn giản thôi, nhưng mục đích chủ yếu là để các bạn có thể thực hành được công cụ bắt điểm snap và so hàng align, nên các bạn dành thời gian để thực hành theo ha. Đầu tiên, dựa vào kích thước trong hình thì mình sẽ vẽ ra trước một khối box có chiều dài tầm 2,5m, rộng khoảng 300mm và chiều dày khoảng tầm 20mm. Sau đó thì mình sẽ lại vẽ một cái khối box thứ hai, thẳng đứng và có kích thước như thế này. Để
sẽ đặt khối bóc thứ hai vào đúng vị trí vuông góc và nằm ngay trên khối bóc đầu tiên, thì mình sẽ thực hiện align lần lượt theo trục Y và trục Z. Sau đó thì để đưa khối bóc này vào đúng vị trí cách 550m thì mình sẽ có khá là nhiều cách, nhưng mà hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn cách mà mình cảm thấy tiện nhất. Đó là mình sẽ sử dụng một cái rectangle và bắt điểm. Thì mình sẽ vẽ một rectangle như thế này, sau đó chỉnh kích thước và chiều rộng của hình chữ nhật bằng khoảng cách 550mm. Bước tiếp theo thì mình sẽ bật bắt điểm lên. Và các bạn nhớ là mình phải kiểm tra chế độ mình đang dùng có phải là vertex không nhé. Và mình sẽ tiếp tục là sử dụng bắt điểm theo một trục. Mình sẽ bắt điểm theo trục X để mà kéo chính xác hình rectangle này đến điểm đầu của khối box đầu tiên. Và sau đó thì mình lại tiếp tục sử dụng bắt điểm để kéo khối box thứ hai đến vị trí chính xác của rectangle. Như vậy là bằng cách này chúng ta có thể di chuyển khối box thứ hai đến vị trí cách mép bên trái của khối box đầu tiên 550mm. Và sau đó thì mình lại tiếp tục sử dụng bắt điểm để kéo khối box thứ hai đến vị trí chính xác của rectangle. Như vậy là bằng cách này chúng ta có thể di chuyển khối box thứ hai đến vị trí cách mép bên trái của khối box đầu tiên 550mm. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục tạo thanh chắn bên cạnh bằng cách sử dụng lệnh copy. Các bạn ôn lại bài cũ ha. Mình sẽ giữ phím Shift này, sau đó kéo sang bên phải để tạo ra một khối box mới. Do các thanh chắn này sẽ có kích thước và vật đều giống nhau nên mình sẽ chọn chế độ Instant, và sau này nếu mà có thay đổi một object thì các object còn lại cũng sẽ thay đổi theo. Sau đó thì mình tiếp tục áp dụng phương pháp này, đó là sử dụng rectangle như là một thước đo kết hợp với bắt điểm để vẽ và xác định vị trí chính xác của các thanh chắn còn lại. Việc sử dụng bắt điểm thì sẽ khá là tiện để mà mình có thể giống chính xác được vị trí của một object khi so với một cái object có sẵn. Và tùy theo từng trường hợp mà mình có thể sử dụng kết hợp với align để xác định vị trí phù hợp cho object của mình nha. Như vậy, kết quả cuối cùng của chúng ta sẽ như thế này đây. Và sau khi đã vẽ xong thì các bạn sẽ attach tất cả lại để phần kệ tủ của mình trở thành chung một object. Về chi tiết thì phần này mình sẽ giải thích rõ hơn cho các bạn trong video về Editable Poly. Và hiện tại thì các bạn cứ làm theo giống mình thao tác là được nha. Bây giờ thì sau khi đã có xong được model tủ thì mình sẽ đặt đồ decor lên những ô tủ này ha. Trước khi chọn đồ decor cụ thể nào đó và đặt lên tủ thì mình sẽ làm demo với một cái teapot như thế này. Bây giờ thì để đặt teapot chính xác lên kệ thì mình sẽ thử dùng align xem như thế nào nha. Đầu tiên là mình sẽ align theo trục Z, set minimum của ấm trà, align với maximum của tủ. Tuy nhiên thì do bây giờ model tủ đã được attach lại thành một object duy nhất rồi, nên giờ maximum của tủ sẽ ở trên trần như thế này, và mình sẽ không thể dùng align để đặt chính xác ấm trà này vào những cái ngăn còn lại ở trong tủ của mình.
Do đó thì để làm được cái việc này thì mình sẽ học thêm một lệnh mới trên thanh toolbar, đó chính là Select and Place, hay viết tắt là Y dài. Với lệnh này thì object mà mình chọn sẽ luôn vuông góc với bề mặt của mặt phẳng mà mình đặt lên. Ví dụ như là khi mình đặt ấm trà lên bề mặt khối box như thế này, hoặc là khi mà mình đặt lên bề mặt của một cái khối cầu sphere, thì các bạn sẽ thấy là ấm trà sẽ luôn được nằm vuông góc trên bề mặt mà nó tiếp xúc. Và với lệnh Select and Place như thế này thì mình sẽ có thể dễ dàng đặt được ấm trà lên trên kệ tủ ở bất kỳ ngăn nào mà mình muốn. Ngoài ra với lệnh Select and Place thì khi mà mình đặt một số object mà trục pivot của mình ở chính giữa object ấy, thì nó sẽ xảy ra tình trạng là khối object bị cắt ngang. Và để điều chỉnh lại ấy, thì các bạn sẽ phải bấm chuột phải vào biểu tượng Select and Place, và sau đó là mình sẽ chọn là Use Base as Pivot. Lúc này 3ds Max sẽ hiểu là sử dụng đáy của object để làm pivot và đặt lên mặt phẳng. Phần này thì lúc nào mình cũng sẽ nên bật nha, để mà khi mà mình đặt đồ lên kệ thì lúc nào đế của object cũng sẽ nằm trên bề mặt kệ của mình. Và bây giờ thì mình sẽ có thể bắt đầu đặt đồ decor lên tủ. Nhưng mà trước khi đặt đồ lên tủ ấy, thì các bạn sẽ phải đưa được đồ decor vào trong file 3D của mình. Và như mình đã giới thiệu ở các video trước ấy, thì chúng ta có thể sử dụng những model 3D trong thư viện để đưa vào file của mình. Các website mà chúng ta có thể dùng để tìm kiếm model 3D thì mình đã có đề cập trong video, những website hữu ích dành cho những người mới bắt đầu. Các bạn có thể xem full ở bên dưới nha. Và khi mà mình download những cái file trên các website này về thì các bạn sẽ nhận được một file zip như thế này. Khi giải nén xong thì mình sẽ có một cái folder bao gồm file max và các file JPEG. Đây chính là map hay còn gọi là texture vật liệu của model này. Mình sẽ chọn một set decor như thế này để demo cho các bạn. Còn khi mà các bạn làm ấy thì các bạn có thể chọn lọc từng cái theo style và mục đích mà mình cần nha. Và để đem model vào trong file của mình, các bạn sẽ có hai cách. Cách đầu tiên là mình sẽ vào trong file, chọn import, chọn mệt, sau đó là dẫn đến đường dẫn để model và chọn file.max để mà đưa vào trong file. Khi mọt vào 3ds Max ấy, thì nó sẽ hiển thị ra một bảng như thế này. Các bạn nhớ bấm On và bấm OK để mod model vào trong file của mình. Còn cách thứ hai thì nó sẽ nhanh hơn, đó là các bạn sẽ vào trong folder đang chứa model, sau đó kéo hạ file.max và chọn vợt file. Khi mà mình đưa model vào trong file thì các bạn lưu ý giúp mình là mình cần phải quản lý các file map của những model này. Và để quản lý các file map này thì mình sẽ tạo ra một folder asset. Sau đó thì khi mở bất kỳ một model nào vào trong file của mình thì các bạn nhớ copy ngay những cái file map của model này vào trong folder asset. Và mỗi dự án thì chúng ta sẽ lại tạo một cái folder asset riêng để quản lý riêng cho dự án đó. Sau khi mà mình đã copy map xong thì mình sẽ chỉ chỗ cho 3ds Max hiểu là mình đang để file map ở chỗ nào. Để làm được điều này thì mình sẽ có nhiều cách, nhưng mà hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng một script tên là relink bitmap. Script này nó sẽ giúp cho các bạn relink map của model một cách nhanh chóng và mình không sợ mất map nữa, và quan trọng là nó sẽ không mất phí ha. Để dùng script này thì đầu tiên chúng ta sẽ lên Google để search và tải về. Sau đó thì mình sẽ kéo script vào trong file như thế này. Để thuận tiện trong việc sử dụng thì mình sẽ vào trong Customize, sau đó là vào Customize User Interface, và ở tab Toolbar thì một Category mình sẽ chọn Calling Script. Cuối cùng mình sẽ kéo Relink Bitmap ra và để trên thanh Toolbar ở ngoài như thế này là có thể sử dụng. Bây giờ để relink các map của mình, các bạn chỉ cần bấm vào biểu tượng Relink Bitmap. Bên tay phải nó sẽ hiện ra các map đang bị missing, tức là đang bị mất. Để dẫn lại đường dẫn thì mình sẽ bấm vào nút Browse ở bên tay trái. Và lúc này thì phần mềm nó sẽ dẫn đến folder chứa map. Sau đó thì mình bấm Relink.
Sau một lúc thì các map điểm missing đã biến mất ha. Và điều đó có nghĩa là mình đã relink map thành công. Và các bạn sẽ thấy là trong toolbox ở model của mình sẽ hiển thị ra các map này nếu mà các bạn để ở chế độ là default shading. Và bây giờ thì mình sẽ dùng Select and Play để đặt các món đồ decor lên. Và kết quả cuối cùng sẽ như thế này. Các bạn hãy thử thực hành xem nhé. Như vậy mình đã hướng dẫn xong cho các bạn nội dung của video ngày hôm nay. Trong video này chúng ta đã học qua các lệnh bắt điểm, snap, so hàng, align, select and place, đặt đồ lên kệ, cũng như là cách merge model vào trong file. Trong video tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mà mình sử dụng Edit Table SPLine, các đối tượng 2D để dựng hình. Nếu các bạn thích thì hãy like, share và subscribe kênh cho tụi mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.